mình. 1 giờ sáng, phòng 303 bỗng nhiên gửi một tin nhắn trong nhóm. Tâm trạng không tốt, muốn giết người. Tôi thấy thế liền nhắn, nhớ chụp ảnh. Sau một thời gian, trong nhóm đã gửi một bức ảnh. Một cô gái bị chặt làm đôi, nằm ở trong vũng máu. Phòng 303 nhắn, chụp không đẹp, đã giết rồi. Tôi sợ tới mức suýt ngã xuống khỏi giường. Giết người thật rồi. Cô gái này sống ở lầu trên. Phòng 302 ở ngay bên cạnh phòng 303. Rất dịu dàng, không qua tôi còn thấy cô ấy ở dưới lầu. Lúc này lại bị chém thành 2 đoạn trên ban công. Thật là đáng sợ. Trong nhóm lập tức trở nên vô cùng yên tĩnh. Không ai dám lên tiếng nữa. Im lặng một lúc, chỉ có xuất hiện mấy tin nhắn. Phòng 402 nhắn, có ý phòng gì? Phòng 403 nhắn, nửa đêm nửa hôm, đừng có đùa như vậy. Chẳng vui chút nào. Phòng 501 nhắn, bị bệnh thần kinh. Nhìn ảnh trong nhóm, trán của tôi toát mồ hôi lạnh. Chắc là giả nhỉ, ai giết người còn trắng trợn đi khoe khắp nơi vậy. Trong nhóm cũng nhanh chóng phản ứng lại, đây là một trò đùa ác ý, lần lượt trách móc phòng 303. Phòng 303 cũng không giải thích, thay vào đó lại gửi một khuôn mặt tươi cười trong nhóm. Giờ tâm trạng tốt hơn nhiều rồi. Sau đó mặc kệ người khác nói gì, hắn cũng không gửi tin nhắn nữa. Bầu không khí này cũng bắt đầu càng ngày càng không ổn lắm. Trong nhóm có người là tắc hắn cũng không nói chuyện. Phòng 403 nhắn, ai đó đi xem đi. Phòng 302 đi xem thử xem. Phòng 301 trả lời, gọi rồi, không ai nhấc máy cả. Phòng 402 nhắn, đừng giả chết, nếu không ra ngoài, tôi sẽ gọi cảnh sát. Phòng 501 nhắn, phòng 303 có phải mày lại mắc bệnh rồi không? Tin hay không tao đánh mày. Mọi người chỉ trích nhiều hơn. Phòng 303 cuối cùng cũng xuất hiện. Hắn ta gửi một vẻ mặt ủy khuất nói, tôi sai rồi. Tôi tưởng hắn hiểu ra trong đêm muộn như thế này, không nên ở trong nhóm đùa mọi người như vậy. Không ngờ, hắn ta lại nói một câu trong nhóm, lần sau còn dám, hi hi. Tôi ngạc nhiên, còn dám gì nữa cơ? Còn dám giở trò đùa lố bịch này nữa á? Hay còn dám giết người? Càng nhìn tôi càng thấy rùng mình. Trong tiềm thức rút điện thoại ra gọi cảnh sát. Trong nhóm lại có người gửi tin nhắn, là phòng 302 vừa bị giết, vừa rồi đang xem tài liệu. Tôi không sao đâu, phòng 302 đùa thôi á. Nói xong, phòng 302 còn chụp hình ảnh đang xem tài liệu bằng máy tính bảng. Phòng 402 có chút không vui, phòng 302 lại đùa với chuyện này. Suýt nữa thì tôi đã gọi cảnh sát. Phòng 302 gửi một mặt cười, hủy đi. Tôi vừa không thấy tin nhắn trong nhóm, đừng kích động mà báo cảnh sát. Phòng 402 tức giận, không biết phòng 303 đang làm gì. Thật đáng ghét. Phòng 403 nhắn, đúng thế, khiến người khác cảm thấy khó chịu. Phòng 501 nhắn, đợi sau này tôi có cơ hội dạy cho nó một bài học. Phòng 402 nhắn, đúng vậy, dạy cho hắn ta một bài học. Phòng 303 cứ như vậy, giả chết, cũng không xuất hiện xin lỗi. Tôi nghi ngờ hỏi, phòng 303, sao bạn không trả lời? Ngay sau khi tôi gửi tin nhắn này, phòng 202 bên cạnh bỗng nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Đừng nói chuyện trong nhóm, đó không phải là ảnh chỉnh sửa. Phòng 302 thực sự bị giết bởi phòng 303. Nhìn tin nhắn trong điện thoại, tôi ngạc nhiên nhắn, phòng 202, sao bạn cũng đùa như vậy? Tôi đã đặt hàng cùng với phòng 202 trước đây, cũng coi như có quen biết. Phòng 202 nhấn mạnh nhắn, tôi không đùa. Phòng 302 thực sự đã chết rồi. Ban công của tôi toàn là máu. Phòng 202 chia sẻ ảnh cho tôi, trên ban công của anh ta đều có máu, tích tắc chảy xuống, trông vô cùng đáng sợ. Phòng 202 nhắn, là máu của phòng 302. Người này sống ngay trên lầu của tôi. Phòng 303 đã giết người đó. Những dòng máu này là chảy từ trên ban công xuống. Nhắn tin trên điện thoại, thật sự đã bị giết rồi phòng sao? Phòng 202 nhắn, tôi cũng không biết. Tôi đoán, nếu không, máu đó từ đâu ra? Tóm lại, bạn đừng nhắn tin trong nhóm. Tôi vừa nói với nhân viên phụ trách rồi, anh ta sống ở tầng 1, nói là sẽ đi lên xem như thế nào. Tôi có thể cảm nhận được phòng 202 bây giờ nhân viên phụ trách sau khi được nhắc nhở, cũng thấy những tin nhắn trong nhóm. Anh ta xuất hiện trong nhóm, cảnh báo phòng 303. Sau này phát bệnh thần kinh thì ra chỗ khác chơi, có bệnh thì đi khám, đừng ảnh hưởng đến những người khác trong nhóm. Phòng 303 cũng ngoan ngoãn nghe lời nhắn. Vâng, giáo viên. Tôi xem cuộc trò chuyện trong nhóm và trả lời phòng 202. Tôi hỏi nhân viên phụ trách đi xem chưa? Phòng 202 nhắn, không rõ, anh ấy vẫn chưa trả lời tin nhắn của tôi. Có phải là không xem điện thoại không? Không phải anh ta đang nói chuyện trong nhóm sao? Phòng 202 nhắn, phải không? Vậy tôi gọi điện hỏi anh ta. Vừa nói xong, một tiếng chuông điện thoại vang lên bên ngoài hành lang. Đèn âm thanh trong hành lang đều sáng lên. Tôi tự nhiên cảm thấy lo lắng. Chuông điện thoại càng ngày càng gần. Từ bên kia hành lang chậm rãi vang lên gần hơn, cuối cùng dừng lại trước cửa nhà tôi. Tiếng chuông vang lên khắp hành lang, âm thanh xuyên qua các khe cửa. Trong nhóm có người gửi tin nhắn, phòng 301 nhắn, hình như nhân viên phụ trách lên tầng 2 rồi. Tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Phòng 403 nhắn, tôi cũng nghe thấy rồi. Muộn thế này rồi, anh ấy vẫn chưa ngủ phòng 402 nhắn, chắc là bị đánh thức nửa đêm rồi làm chuyện này. Tôi thật sự không biết phòng 303 nghĩ gì. Phòng 501 nhắn, đừng lịch sự với hắn ta làm gì. Mấy người đừng quan tâm hắn ta làm gì, còn giết người, hắn ta có gan đấy thật à? Tôi muốn nói vài câu trong nhóm,
Nhưng phòng 202 nói phòng 303 có thể đã giết người. Cuối cùng tôi im lặng không nói gì nữa. Quay lại nhắn tin cho phòng 202, nhân viên phụ trách lên rồi. Bạn có nghe thấy không? Phòng 202 không trả lời. Tôi nhăn, bạn đang làm gì? Bạn có nghe thấy tiếng chuông điện thoại bên ngoài không? Phòng 202 vẫn chưa trả lời. Tôi đã gửi thêm vài tin nhắn nữa. Bạn là người đã gọi điện thoại à? Sao cứ đổ chuông vậy? Kết nối chưa? Bạn có thấy tin nhắn tôi gửi cho bạn không? Trả lời tôi đi. Phòng 202 im lặng rất lâu. Tôi chú ý thấy điện thoại đang hiển thị nhập. Nhưng đợi một lúc, người đó chỉ gửi một chữ. Đừng cái gì, tôi đang định hỏi lại. Bỗng nhiên thấy anh ta thu hồi lại tin nhắn này. Đồng thời, tiếng chuông điện thoại di động bên ngoài cũng dừng lại. Hành lang yên tĩnh trở lại. Lòng bàn tay tôi đổ mồ hôi, từ từ đi về phía cửa. Tay nắm cửa đột nhiên xoay một chút. Lạch cạch, tôi sợ đến mức đứng im tại chỗ. Có một cái bóng dài xuất hiện sau cánh cửa. Tôi vô thức lùi lại, trốn trong góc. Nhìn từ hướng của tôi, chỉ thấy một đôi mắt đen thui ở trên khe cửa, nhìn vào phòng ngủ. Tôi không dám thở, thu nhỏ mình lại trong vị trí góc chết, chỉ cầu xin hắn ta đừng nhìn thấy tôi. Tay nắm cửa lại bị vặn thêm vài lần nữa, chờ cho đến khi đôi mắt đó biến mất khỏi khe cửa. Tôi lập tức lấy điện thoại ra, mở hộp trò chuyện với phòng 202. Người ở hành lang không phải là nhân viên phụ trách, hắn ta đang đi về phía bạn. Tuyệt đối đừng mở cửa. Chưa đợi tôi gửi tin nhắn, phòng 202 bên kia đã gửi một tin nhắn đến đây. Sao bạn không ở ký túc xá? Sao lại hỏi như vậy? Làm sao người đó biết tôi có ở đó không? Tôi đi đến cửa, trong lòng càng thêm căng thẳng. Tôi không dám nhìn qua khe cửa. Tôi sợ phải đối mặt với đôi mắt hại người đó. Cẩn thận dựa lên cửa. Nghe một lát, có tiếng động bên ngoài hành lang, giống như có thứ gì đó đang bị kéo trên mặt đất. Hết lần này đến lần khác, nó vang lên từ hướng của phòng 202. Sau đó là âm thanh, cửa phòng 202 đã đóng. Tôi hỏi phòng 202, bạn đang làm gì vậy? Phòng 202 không có gì. Bạn đang kéo cái gì vậy? Phòng 202 chưa nhắn gì cả, đang lau sàn. Tôi liền gọi video với người đó, anh ấy không trả lời. Phòng 202 nhắn, tắt đèn rồi, bật đèn lên, để tôi xem bạn. Phòng 202 lại không có âm thanh nữa. Tôi hỏi, bạn gọi điện thoại cho nhân viên phụ trách, anh ta nói như thế nào? Đã nhận chưa? Nhận rồi, anh ta nói tôi không nhìn sao. Điện thoại. Anh ta nói gì? Anh ta nói không sao, bảo chúng ta cứ ở trong ký túc xá là được rồi. Tôi nhìn điện thoại, sau đó gọi điện thoại cho nhân viên phụ trách. Tôi tưởng điện thoại sẽ không liên lạc được, nhưng không ngờ là điện thoại lại kết nối được. Giọng của nhân viên phụ trách vang lên, hello. Phụ trách, tôi vừa nói thì bị nhân viên phụ trách ngắt lời, không nghe rõ. Tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi muốn hỏi phòng 302, tôi sẽ gọi lại cho bạn sau. Điện thoại bị cúp. Tôi không bỏ cuộc, gọi lại cho nhân viên phụ trách. Không nghe rõ, tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi sẽ gọi lại sau. Nghĩa là sao? Bên kia điện thoại, giọng nhân viên phụ trách khàn khàn lặp lại những lời trước đó. Tôi gọi lại, hello, không nghe rõ. Tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi sẽ gọi lại sau. Điện thoại bíp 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 cúp máy. Tôi không còn can đảm để gọi lại lần nữa. Điều đáng sợ là trong nhóm lại có thêm mấy tin nhắn nữa. Người phụ trách nhắn, tôi vừa lên xem rồi, phòng 302 không sao cả. Là phòng 303 chơi khăm thôi. Tôi đã chỉ trích 303 rồi. Phòng 303 thật sự không giết phòng 302. Mọi người đừng hoảng sợ, ở trong ký túc xá là được. Cuối cùng anh ta tắt phòng 303. 303 cũng ngoan ngoãn nói xin lỗi. Tôi vừa nói lung tung, tôi không giết phòng 302. Thật sự không có. Nói xong phòng 303 còn tắt phòng 302. Phòng 303 thật sự không giết tôi. Những tin nhắn trong nhóm liên tiếp được gửi đi, trông rất kinh dị. Bên dưới xuất hiện vài tin nhắn rải rác. Tất cả đều nói về sự không đúng của phòng 303. Đổ lỗi cho hắn ta không nên chơi khăm vào đêm hôm như vậy. Sau khi người phụ trách trấn an mọi người một lúc, hỏi những người khác trong nhóm, tất cả đều ở ký túc xá sao? Phòng 202 là người đầu tiên trả lời, có. Phòng 402 nhắn, bị đánh thức không ngủ được. Phòng 501 nhắn, vừa nằm ngủ. Người phụ trách lại ở trong nhóm, tắc vài người khác. Còn mấy người phòng 403, 301, 203 thì sao? Ở trong ký túc xá à? Phòng 403 nhắn, vừa mới xem phim. Người phụ trách hỏi phòng 301, tắc phòng 301. Phòng 301 không nói gì. Người phụ trách tắc thêm mấy lần nữa, tắc 301, tắc 301, tắc 301, vẫn không có động tĩnh. Một lúc sau, người phụ trách lại tắc tôi, tắc 203, có ở ký túc xá không? Nhìn vào màn hình điện thoại, cả nhóm rất yên tĩnh, không ai nói chuyện. Chỉ có người phụ trách liên tục tắc tôi, tắc 203, tắc 203, tắc 203. Tôi không dám trả lời. Người phụ trách cứ ở trong nhóm tắc tôi rất nhiều lần. Phòng 202 tắc 203, ở ký túc xá 302 tắc 203 có ở ký túc xá không? 303 tắc 203 có ở ký túc xá không? Tay tôi không tự chủ được mà run rẩy. Cũng chính lúc này, điện thoại di động rung rung. Tôi nhìn điện thoại, là tin nhắn của phòng 301. Đừng để họ biết bạn đang ở ký túc xá. Vừa rồi trong nhóm
Cho dù nhân viên phụ trách có nhắn như thế nào, phòng 301 không nói một lời. Lúc đó tôi tưởng người này không nhìn thấy tin nhắn trong nhóm, không ngờ anh ta nghĩ giống tôi. Cũng có cảm giác thấy không đúng, cố tình trốn đi. Bạn phát hiện điều gì? Phòng 301 nhắn, bạn xem kỹ mấy người nói chuyện trong nhóm xem. Họ cứ giục bạn gửi vị trí cho họ. Tôi liền lướt lịch sử nhắn ở trên nhóm. Lúc đầu là nhân viên phụ trách đứng ra làm rõ mọi chuyện. Sau đó phòng 303 cũng thừa nhận sai lầm. Phòng 302 đứng ra làm chứng. Họ đều đang làm rõ chuyện phòng 303 không giết phòng 302. Tôi biết đoạn hội thoại này kỳ lạ ở đâu rồi. Vì là làm rõ, giọng điệu nhấn mạnh phải nghiêm túc. Sao lại dùng giọng điệu làm nũng? Thật đó, để giải thích. Hơn nữa người phụ trách, phòng 302, phòng 303 cũng cùng một giọng điệu như thế, giống như đã bàn bạc với nhau trước vậy. Lúc này phòng 301 cũng lại gửi tin nhắn. Họ là cùng một người. Tôi lướt lịch sử trò chuyện trong nhóm. Phát hiện nhân viên phụ trách phòng 303 giống như đã bàn bạc từ trước. Họ đều đang làm rõ chuyện phòng 303 không giết phòng 302 và vẫn tiếp tục thúc giục tôi gửi vị trí. Lúc này phòng 301 lại gửi cho tôi một tin nhắn. Bạn phát hiện ra không đúng phải không? Lúc bắt đầu, phòng 303 muốn giết người, phòng 302 bị giết. Họ đều có vấn đề. Và cả người phụ trách nữa. Hắn nói lên kiểm tra rồi. Nhưng tôi đã đứng ở cửa. Không nghe thấy ai lên lầu. Hắn không lên à? Phòng 301 trả lời. Không, tôi ở đầu cầu thang. Có người lên đây, tôi không thể không nghe thấy. Ngay cả đèn ở hành lang tầng 3 cũng không sáng. Vậy phòng 202 thì sao? Phòng 202 làm sao cũng đồng ý với họ. Người đi vừa nhắc nhở tôi giống như bạn. Phòng 301 im lặng một lúc. Bạn nghĩ xem phòng 202 vẫn là phòng 202 sao? Làm cho tóc gáy tôi dựng đứng ngay lập tức. Ý anh là sao? Bạn nói phòng 202 cũng. Phòng 301 nhắn. Phòng 202 cũng từng tìm người tôi. Đó nói gì với bạn? Bên kia, phòng 301 lại. Tôi lại hỏi người đó đã nói gì với bạn. 301 hiển thị là đăng nhập. Sau một thời gian dài, từ từ hỏi tôi, bạn vẫn là 203 sao? Tôi hít một hơi thật sâu, tôi là 301. Làm thế nào để bạn chứng minh? Tôi do dự một lúc. Bên kia gọi video đến. Tôi vừa chuẩn bị nghe, bỗng nhiên nghĩ đến cái gì? Tôi gọi nhanh, còn bạn thì sao? Bạn vẫn là 301 chứ? Bên kia không trả lời. Tôi gửi tin nhắn thoại, tôi là phòng 203. Bạn vẫn là phòng 301 nói chứ? Gì đi? Lần này phòng 301 rơi vào im lặng lâu dài. Ngay lúc này, phòng 202 lại gửi tin nhắn đến. Sao bạn không trả lời ở trong nhóm? Bạn không ở ký túc xá sao? Bạn đang ở đâu? Tôi có thể đến tìm bạn không? Tôi nhìn về hướng cửa. Phòng 201 sao lại cho rằng tôi không ở ký túc? Tôi chưa bao giờ nói chuyện này với anh ta. Bạn vừa gọi cho nhân viên phụ trách, anh ta có nghe máy không? Sao vậy? Không phải bạn vừa gọi nhân viên phụ trách lên xem tình hình sao? Anh ta nói gì với bạn? Phòng 202 nhắn. Những gì anh ta nhắn, không phải bạn đều thấy rồi sao? Anh ta ở trong nhóm đã nhắn là đã lên lầu 3 để xem xét tình hình rồi mà. Không có gì xảy ra cả. Còn máu trên ban công của bạn thì sao? Phòng 202 đã chụp một bức ảnh, vết máu đỏ thẫm trên ban công. Lần này không chỉ trên ban công, trên sàn phòng ngủ đều là vết máu. Phòng 202 nhắn, là máu sao? Tôi không biết. Bạn qua đây mà xem. Tôi ngạc nhiên, hắn ta đã giết 203. Người kia lại nói tôi sẽ tìm được bạn. Phòng 203, điện thoại bỗng nhiên rung mạnh. Tin nhắn của phòng 301 lại hiện lên, đừng ở lại ký túc xá. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Đừng tin người phụ trách vào phòng 202. Tôi hỏi 301 làm sao tôi có thể tin bạn. 301 lại đăng nhập. Nhưng lâu rồi không có tin nhắn nào được gửi đến. Lại như thế này nữa, bạn đang do dự cái gì vậy? Bạn không phải là 301 phải không? 301 cũng không còn giấu gì nữa. Hi hi, bị mày phát hiện rồi. Tôi sợ hãi. Bạn là phòng 303 đi. Suýt, không ai biết tôi là ai. Trong nhóm đã loạn thành một mớ hỗn độn. Phòng 403 điên cuồng gửi tin nhắn. Làm sao vậy? Bên ngoài hành lang sao ồn thế? Mấy người ra ngoài xem gai ở ngoài kia. Sau đó, phòng 403 đã chia sẻ một video trong nhóm. Khóa cửa 403 liên tục lắc lư, phát ra âm thanh lạch cạch. Khi anh ấy run rẩy, khi muốn di chuyển ống kính về phía khe cửa, một con dao đâm thẳng vào qua khe cửa. Với tiếng hét của phòng 403, ống kính trở thành một màu đen, không còn tin tức gì nữa. Phòng 501 hoảng sợ hỏi có chuyện gì vậy? Tắc 403, bạn có sao không? Nói chuyện đi, sao các bạn đều không nói chuyện? Không ai để ý 501. 501 tức giận ở trong nhóm. Tắc 303, đừng giả chết. Bây giờ lên tầng 4 xem có chuyện gì vậy? Phòng 303 bạn có nghe thấy không? Không trả lời tin nhắn của tôi, muốn chết phải không? Trong nhóm yên tĩnh đáng sợ. Đến lúc này, dám nói chuyện trong nhóm đều là không sợ chết, hoặc đã chết. Những người còn sống đều biết trong nhóm có người trà trộn vào, sử dụng ảnh đại diện của người khác sau màn hình, theo dõi mọi hành động của mọi người. Một ý nghĩ kinh khủng hiện lên trong đầu tôi. Có phải phòng 202 và phòng 301 đều đang nói dối tôi? Họ đâu có gọi cảnh sát. Đó là kẻ giết người đang trì hoãn thời gian. Hắn sẽ giết tất cả mọi người. Nhận ra điều này, tôi hoảng sợ gọi cảnh sát.
Điện thoại được kết nối. Tôi đã nói với tổng đài viên tình hình ở đây. Nhưng nhân viên tổng đài bên kia điện thoại nói với tôi, họ đã nhận được cuộc gọi báo cảnh sát rồi. Cảnh sát đang trên đường đến. Tôi dựa vào góc tường một lúc. Ai đã báo cảnh sát? Phòng 501 như phát điên cứ ở trong nhóm gửi tin nhắn, liều mạng tắc từng người một. Không ai nói chuyện, đều chết hết rồi sao? Sau khi người đó nói những lời này, nhóm đang yên tĩnh đến đáng sợ đã có động tĩnh. Phòng 303 hỏi tại sao bạn không ở trong ký túc xá. Bạn đang ở đâu? Và phòng 501 dường như cũng nhận ra điều gì đó. Tôi đang ở ký túc xá. Phòng 303 nhắn, bạn đang nói dối. Phòng 501 nhắn, mày nói ai đang nói dối? Quên cách tao tẩn mày rồi phải không? Phòng 303 trả lời phòng 501 bằng một video. Video được quay trong phòng ngủ. Đầu giường có ảnh của phòng 501. Điều đáng sợ nhất là trong video có người cầm dao đâm vào gối và chăn của phòng 501. Vừa nghi ngờ hỏi, người đâu? Video dừng lại. Trong nhóm xuất hiện phông chữ màu tối của phòng 303. Phòng 501, mày đang ở đâu? Mày đâu rồi? Tao tới tìm mày. Những người khác cũng gửi tin nhắn. 501, bạn đang ở đâu? 501, tại sao bạn không nói chuyện? 501, bạn ở đâu? 501, bạn trốn ở đâu rồi? Có phải là phòng nước không? Họ đang tìm kiếm 501. Phòng 501 không trả lời. Phòng 301 nhắn, không phải nó trốn đi rồi chứ? Nhân viên phụ trách đã gửi một bức ảnh trong nhóm, là cửa sắt ở tầng 1 bị khóa. Yên tâm đi, không ai có thể chạy ra ngoài. Phòng 202 nhắn, càng ngày càng vui. Sau đó mỗi người trong số họ đều ở trong nhóm, đều gửi một điều cảm cười trộm, ngoại trừ phòng 501 và tôi. Phòng 501 gửi một tin nhắn riêng cho tôi, có đó không? Cô còn sống không? Hãy đến tìm tôi. Chúng ta sẽ an toàn hơn khi ở bên nhau. Tôi lập tức từ chối cô ta, bên ngoài nguy hiểm như vậy. Bạn bảo tôi ra ngoài để hiến mạng à? Sao lắm lời như vậy? Bảo cô đến thì cô đến đi. Phòng 501 như chỉ đạo người khác quen rồi. Cô ta lại mắng. Phòng 203, mày muốn bị tẩn à? Ngay lúc này, người phụ trách ở trong nhóm đã gửi một hình ảnh. Là hình ảnh phòng 501 trốn ở đầu cầu thang. Sau đó lại gửi một câu, tìm thấy bạn rồi. Sau đó hành lang vang lên tiếng kêu thảm thiết. Lát sau, phòng 501 lại gửi cho tôi một tin nhắn. Bạn trốn ở đâu vậy? Còn mỗi mình bạn thôi. Tôi không trả lời. Nghĩ rằng nhóm người này không có mật khẩu điện thoại di động sao? Tôi trốn trong góc tường run rẩy, mong cảnh sát đến sớm hơn. Nhưng tiếng gõ cửa lại vang lên. Là giọng nói của một người đàn ông. Phòng 203. Tôi biết anh ở trong đó. Sau đó có tiếng đập cửa. Tôi sợ sắp chết rồi. Sợ giây tiếp theo hắn ta đột nhập vào cửa. Nhưng lúc này, tôi nghe thấy tiếng đánh nhau ngoài cửa. Giống như có hai người đang đánh nhau. Sau vài giây, trận đánh nhau dừng lại. Tôi sợ đến mức trốn trong góc không dám đến gần cửa nửa bước. Khoảng vài phút nữa trôi qua, cửa lại bị gõ. Vang lên giọng nói của cảnh sát. Xin chào. Có ai không? Chúng tôi là cảnh sát. Lúc này tôi mới thực sự thở phào nhẹ nhõm. Sau đó cảnh sát đến điều tra. Họ nói với tôi về sự thật. Hóa ra là phòng 303 bị hai người của phòng 302 và phòng 301 bắt nạt thời gian dài. Để trả thù hai người, phòng 303 đã định giết hai người vào đêm đó. Điều mà phòng 303 không ngờ tới là sau khi giết chết hai người, cô ta phát hiện đêm đó còn có một tên côn đồ. Hắn muốn giết cả mọi người ở trong ký túc xá. Vì vậy, cả hai đã sử dụng điện thoại di động của một số nạn nhân thử thách lẫn nhau. Khác với côn đồ, phòng 303 càng muốn nhanh chóng tìm ra tên côn đồ hơn để bảo vệ các bạn học khác. Và cảnh sát cũng là cô ấy báo. Trong trận chiến cuối cùng với tên côn đồ, phòng 303 vì để bảo vệ người duy nhất còn sống sót là tôi, cô ấy liều mạng cùng chết với tên côn đồ, cứu tôi bằng chính mạng sống của mình. Sau khi nghe câu chuyện của cảnh sát, mắt tôi đầy nước mắt.